Tàu ngầm Mỹ va chạm vỡ mũi gần quần đảo Hoàng Sa và pha xử lý đáng kinh ngạc. Tình báo Mỹ kết luận liệu virus corona có phải vũ khí sinh học do Vũ Hán chế tạo. Triều Tiên kêu gọi ăn thịt loài chim mang điểm gỡ vì tuyệt vọng giữa nạn đói. Thủ đô Washington và bờ đông Hoa Kỳ chìm trong đợt lũ lớn nhất từ năm 2003. Miền Nam Italy ngập trong nước lũ và bùn đất do bão càn quét suốt tuần. Đá bọt núi lửa bao phủ khắp bờ biển Nhật Bản. Bom dung nham xuất hiện trên đảo La Palma sau một tháng núi lửa phun trào. Khám phá bí ẩn kỳ này, nguồn gốc ngày Halloween có gì thú vị? Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Sự cố tàu ngầm Mỹ vẫn là một bí ẩn và Trung Quốc không ngừng gây sức ép. Hình ảnh vệ tinh gần đây cho thấy tàu ngầm hạt nhân USS Connecticut có thể đã va chạm phía trước ở Biển Đông, theo các chuyên gia quân sự nhận định. Sự cố cách đây 4 tuần có thể xảy ra ở vùng nước gần quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền Việt Nam nhưng bị Trung Quốc chiếm đóng trái phép. Hải quân Trung Quốc có lẽ đã nhìn thấy tàu ngầm Mỹ khi nó lên đường về đảo Guam nhưng không phát hiện con tàu bị hỏng. Theo hình ảnh vệ tinh do công ty Planet Labs chụp được ở căn cứ quân sự đảo Guam ngày 20 tháng 10, vòng sonar trên phần mũi của tàu ngầm lớp Seaworth đã được tách ra. Từ đó, chuyên gia cho rằng hệ thống sonar mũi tàu đã gặp vấn đề trong tai nạn ngày 2 tháng 10 và cần được thay thế. Dù vậy, thân tàu không xuất hiện vết nứt, cho thấy lò phản ứng hạt nhân vẫn ổn định, như Hải quân Mỹ đã nói trong thông cáo ngày 7 tháng 10. Nhà phân tích quân sự Anthony Wong từ Macau nhận xét rằng, gần như chắc chắn USS Connecticut đã đâm phải một vật phía trước mũi tàu, làm nứt vỡ vòm sonar, cũng chính là hệ thống cảm biến quan trọng nhất. Sau đó, con tàu gần như bị mù và bị điếc dưới đáy biển và buộc phải ngoi lên thoát thân ngay lập tức. Mặt khác, Tổ chức Sáng kiến kiểm tra tình hình chiến lược Biển Đông có trụ sở ở Bắc Kinh hôm 8 tháng 10 đăng hình ảnh vệ tinh có độ phân giải thấp trên Twitter, trong đó phương tiện bị nghi là tàu ngầm lớp Seaworth hiện diện cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 80 km về hướng Đông Nam vào ngày 3 tháng 10, tức một ngày sau vụ va chạm. Chuyên gia Wong suy luận, vụ tai nạn dường như xảy ra ở vùng biển rất nhạy cảm xung quanh quần đảo Hoàng Sa, khu vực mà Mỹ cũng bác bỏ yêu sách chủ quyền phi pháp của Trung Quốc và thường xuyên tuần hành hàng hải qua đây. Ông Wong nói thêm, tai nạn xảy ra cách Hoàng Sa chưa tới 80 km, trong khi hoạt động của tàu ngầm luôn gây chú ý hơn tàu mặt nước. Vì vậy, Hải quân Mỹ đã phải cẩn thận không phô trương, tránh đánh động phía Trung Quốc. Ông Wong cho rằng, tàu ngầm Mỹ tiếp tục lặn hàng chục cây số sau khi gặp tai nạn, sau đó mới nổi lên khi đã cách xa nhất định đối với Hoàng Sa, rồi đi về đảo Guam. Việc tàu ngầm Mỹ có thể lặn dưới nước lâu như vậy cho thấy tình trạng hỏng hóc không quá nghiêm trọng, chuyên gia cho biết. Biển Đông, vùng biển bận rộn nhất thế giới về các hoạt động thương mại hàng hải, cũng như phục vụ mục đích quân sự. Tuy nhiên, đáy biển nông và địa hình rất phức tạp, do vậy Bắc Kinh từ lâu đã bắt tay xây dựng một mạng lưới giám sát khổng lồ dưới đáy biển trong khu vực này, được mệnh danh là vạn lý trường thành dưới đại dương. Giới tình báo Mỹ hôm thứ Sáu ngày 29 tháng 10 cho biết có lẽ nguồn gốc đại dịch COVID-19 mãi mãi không bao giờ được giải mã do sự thiếu hợp tác của Trung Quốc. Cụ thể, Văn phòng Giám đốc Tình báo Quốc gia Mỹ ODNI đã công bố tài liệu giải mật vào hôm qua, xem xét hay giả thuyết virus có nguồn gốc tự nhiên hay rò rỉ từ sự cố phòng thí nghiệm. Vấn đề này vẫn không có lời khẳng định chắc chắn, các cơ quan tình báo Mỹ bất đồng ý kiến. Tuy nhiên, báo cáo thống nhất bác bỏ nghi ngờ virus corona được nghiên cứu để dùng làm vũ khí sinh học ở Trung Quốc. Tình báo Mỹ cho rằng Viện Virus học Vũ Hán không liên quan đến những lời đồn thổi và thuyết âm mưu này. Báo cáo hôm thứ Sáu là một bản cập nhật của giới tình báo Mỹ gửi lên Tổng thống Joe Biden. Hồi tháng 8, ông đã yêu cầu khởi động cuộc điều tra 90 ngày về nguồn gốc dịch bệnh trong bối cảnh Mỹ-Trung tranh cãi gay gắt về ai nên bị đổ lỗi khi đại dịch hoành hành khắp xứ sở cờ hoa. Liệu có phải Trung Quốc đã tạo điều kiện cho đại dịch bùng phát trên toàn cầu, hay là chính phủ Mỹ phải chịu trách nhiệm chủ yếu vì đã không hành động đủ nhanh để bảo vệ người dân trong giai đoạn đầu khởi phát COVID-19? Dù sao, giới tình báo Mỹ bày tỏ bất lực, nói rằng không thể đưa ra lời giải thích hợp tình hợp lý về nguồn gốc COVID-19 vì không đủ bằng chứng khoa học để chứng minh virus lây từ động vật sang người hay phòng thí nghiệm Vũ Hán đã mắc sai lầm. Còn ở đất nước tỷ dân, chính phủ Trung Quốc vẫn luôn chỉ trích Mỹ và các nước tiến hành việc điều tra sâu rộng. Nạn đói trực chờ ở Triều Tiên đã là một thực tế mà ngay cả chính quyền bí ẩn của nhà lãnh đạo Kim Jong-un cũng phải lên tiếng thừa nhận. Gần đây, ông Kim còn đưa ra một giải pháp táo bạo để bổ sung nguồn thức ăn cho người dân, kêu gọi ăn thịt thiên nga đen vốn được nuôi để làm cảnh. Theo đó, Triều Tiên đang mở các cơ sở chăn nuôi và giết mổ thiên nga đen, cho rằng loài gia cầm này ngon miệng, bổ dưỡng và giàu protein.
Thịt thiên nga đen rất ngon và giúp bồi bổ sức khỏe, trích bài viết của báo nhà nước Rodong Sinmun phát hành hôm thứ Hai. Truyền thông nhà nước Triều Tiên cũng kêu gọi ăn thịt thiên nga đen vì đó là tuyệt phẩm thế kỷ 21 với hương vị độc đáo và cực kỳ giàu dinh dưỡng. Việc nghiên cứu nuôi và chế biến thiên nga đen đã bắt đầu vào mùa xuân năm 2019, khi một số nhà khoa học Triều Tiên nói rằng thịt thiên nga có chất ngăn ngừa ung thư. Trong khi đó, ăn thịt thiên nga là điều kiêng kỵ ở nhiều nơi trên thế giới. Thiên nga đen còn bị xem là điềm gỡ trong quan niệm của nhiều người Trung Quốc. Dù vậy, việc chế biến thịt thiên nga ở quy mô công nghiệp cho thấy chính quyền ông Kim Jong-un đang đưa ra nhiều biện pháp tuyệt vọng sau khi đã gửi lời xin lỗi hiếm hoi về tình hình căng thẳng thiếu ăn, đói kém của đất nước. Ông Kim yêu cầu từng hạt gạo cũng không được lãng phí và cả nước phải dùng sức đóng góp cho sản xuất nông nghiệp. Giống như Triều Tiên, thiếu tiền, đói kém và bị Mỹ siết chặt ràng buộc cũng là tình trạng chung của Taliban. Chính quyền ở thủ đô Kabul kêu gọi được tiếp cận hàng tỷ đô la trong kho dự trữ ngân hàng trung ương giữa bối cảnh đất nước đối mặt với khủng hoảng về nguồn tiền mặt, nạn đói và làn sóng di cư. Chính quyền Afghanistan trước đây đã gửi tiền ra nước ngoài, bao gồm Cục Dự trữ Liên bang Mỹ và nhiều ngân hàng trung ương châu Âu. Tuy nhiên, khoản tiền bị đóng băng vào tháng 8 sau khi Taliban trỗi dậy và thay thế chính quyền cũ do phương Tây hậu thuẫn. Hacmo, người phát ngôn cho cơ quan tài chính của Taliban, nói chính quyền mới cam kết tôn trọng nhân quyền, bao gồm quyền được đi học của phụ nữ, đổi lại các nước cần cho Afghanistan rút tiền mặt để giải quyết khủng hoảng nhân đạo. Phát ngôn viên nói rằng chỉ cần một khoản cứu giúp nhỏ cũng có ý nghĩa lớn. Số tiền đó thuộc về đất nước Afghanistan, hãy đưa cho chúng tôi tiền của chúng tôi, trích lời phát ngôn viên Hacmo nói với Reuters. Đóng băng số tiền này là vô đạo đức, đi ngược lại với các điều luật và giá trị chung toàn cầu. Hầu hết các nước hiện không công nhận chính quyền Taliban, dù hứa sẽ chung sức giải quyết vấn đề viện trợ nhân đạo, tuy nhiên chưa rõ hành động cụ thể của Mỹ và châu Âu. Mưa lớn gây ngập úng khiến nhiều nơi ở bờ đông Hoa Kỳ vào hôm thứ Sáu 29 tháng 10, bao gồm khu vực ven sông ở thủ đô Washington, D.C. Mưa gió nghiêm trọng bao phủ từ thủ đô Washington đến bang Pennsylvania, khiến nước sông Potomac dâng cao trong suốt ngày thứ Sáu. Cảnh báo lũ đã được ban hành ở sông Potomac và vùng vịnh Chesapeake. Trung tâm thành phố Alexandria, bang Virginia cũng ngập lụt từ trưa hôm qua. Các hộ kinh doanh ven sông đã dùng bao cát bảo vệ nhà cửa, ngăn lũ. Địa phương từng chứng kiến lũ, nhưng tình trạng này đang ngày một diễn ra thường xuyên và nghiêm trọng hơn. Hôm qua, nhiều người đã lội bị bỏng qua dòng nước ngập đến hông. Cùng lúc đó, khu vực Tây Nam Sicily của Italia vào hôm 29 tháng 10 cũng tiếp tục hứng chịu lũ lụt nghiêm trọng do bão mạnh, khiến nhiều tuyến đường biến thành hồ nước. Trong video do người dân quay lại ở thị trấn Augusta, nhiều ô tô phải lái xuyên qua lớp bùn dày trên đường để tiến về trung tâm thành phố. Cơn bão dữ dội này đã gây ngập lên lắng khắp thành phố Catania từ hôm 26 tháng 10, khiến ít nhất 2 người tử vong. Hầu hết con đường và quảng trường nổi tiếng nhất Catania đều bị ngập, gây mất điện khắp thành phố, trường học đều đã đóng cửa. Chuyên gia khí tượng cho biết, vùng phía Nam Italy đang hứng chịu đợt bão mạnh đặc trưng vùng Địa Trung Hải và nhiệt độ nước biển tăng cao 8 độ C so với bình quân hàng năm, cho thấy biến đổi khí hậu đang diễn ra khắc nghiệt hơn. Một cư dân ở Okinawa, Nhật Bản hôm thứ Sáu ngày 29 tháng 10 vừa chia sẻ video quay lại đá bọt núi lửa bao phủ khắp bờ biển. Những viên đá được cho là đã theo dòng nước di chuyển gần 1.500 km từ miền núi lửa phun trào vào tháng 8 ở chủ đảo Ogasawara trên Thái Bình Dương, theo thông tin từ đài NHK. Đài truyền hình nói thêm, giới chức tỉnh Okinawa đã xử lý dọn dẹp một lượng lớn đá bọt núi lửa dạt vào bờ biển trong suốt nhiều ngày gần đây. Mặt khác, núi lửa Aso, một điểm du lịch nổi tiếng của Nhật Bản, vào hôm 19 tháng 10 cũng thức giấc và phun tàn tro cao 3.500 km lên bầu trời. Vụ việc khiến khói bụi và mảnh vỡ bao trùm khu vực rộng lớn nhưng không gây ra thương vong. Các cơ quan giám sát đã yêu cầu người dân không đến gần núi Aso để tránh gặp nguy hiểm khi đất đá rơi xuống hoặc gặp phải luồn mặt vụn núi lửa trong bán kính 1 km. Trong lịch sử Nhật Bản suốt gần 90 năm qua, vụ phun trào núi lửa kinh khủng nhất xảy ra vào tháng 9 năm 2014 ở núi Ontake khiến 63 người tử vong. Hiện tượng núi lửa phun trào quả thật rất nguy hiểm và gây tàn phá nặng nề, nhưng cũng để lại nhiều cảnh tượng ngoạn mục. Núi lửa trên đảo La Palma, Tây Ban Nha thức giấc vào ngày 19 tháng 9. Đến ngày 27 tháng 10 lại xuất hiện khung cảnh được gọi là bom dung nham. Theo Reuters, bom dung nham hình thành khi núi lửa phun ra dung nham theo từng mảng lớn với tốc độ rất nhanh, bao phủ sườn núi. Dung nham sau đó ngồi lại thành khối chất rắn, chạm xuống mặt đất. Bom dung nham hay bom núi lửa được ghi nhận khi các khối đá có đường kính lớn hơn 64 mm. Đến nay, dung nham núi lửa trên đảo La Palma đã bao phủ gần 900 hectare diện tích đất định cư của người dân và ở vườn chuối trồng xuất khẩu. Hơn 7.000 người rời bỏ nhà cửa và mong mỏi chờ đợi ngày trở về. Chuyên gia thừa nhận rất khó dự đoán thời điểm núi lửa ngừng phun trào. Nó sẽ kết thúc bất ngờ như lúc thức giấc. Chính phủ đã cam kết chi 206 triệu euro để hỗ trợ người dân. Một số du khách vẫn kiên định đến thăm hòn đảo để chứng kiến cảnh tượng ngoạn mục cũng như đóng góp một ít cho du lịch địa phương.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Hy Lạp cho biết vừa cứu hộ thành công một tàu chở khoảng 400 người di cư sau khi nhận được tín hiệu cấp cứu ngoài khơi đảo Crete. Theo Reuters, đây là một trong nhiều hoạt động tìm kiếm cứu nạn lớn nhất được thực hiện ở Đông Địa Trung Hải. Con tàu mang cờ Thổ Nhĩ Kỳ khởi hành từ quốc gia Trung Đông, tuy nhiên vẫn chưa rõ quốc tịch của các hành khách trên tàu. Hy Lạp là một trong những tuyến đường chính vào Liên minh châu Âu đối với những người di cư vượt biên từ Thổ Nhĩ Kỳ. Gần 1 triệu người, chủ yếu là người tị nạn Syria, đã đến EU vào năm 2015 sau khi băng qua các hòn đảo của Hy Lạp gần với Thổ Nhĩ Kỳ. Kể từ khi Taliban tiếp quản Afghanistan vào tháng 8, nhiều quốc gia EU lo ngại cuộc khủng hoảng đó sẽ tái diễn. Cả Hy Lạp và Thổ Nhĩ Kỳ đều cho biết họ sẽ không cho phép lịch sử năm 2015 lặp lại. Bất chấp những hiểm họa chờ đợi phía trước, hàng ngàn người di cư vẫn lên đường xuyên qua bang Chiapas, miền nam Mexico vào hôm thứ Sáu 29 tháng 10. Giới chức quản lý di cư Mexico đã đề nghị đoàn người giải tán trên đường hướng về biên giới Hoa Kỳ, đổi lại sẽ cung cấp cho họ giấy tờ hợp pháp cho phép tị nạn tạm thời ở Mexico. Tuy nhiên, trưởng đoàn di cư là Irineo nói với Reuters, chúng tôi cũng muốn đàm phán hay tìm giải pháp, nhưng có vẻ ý định của họ chỉ là giải tán đoàn di dân. Một trong những điều kiện của chính phủ Mexico là giải tán đoàn lữ hành và chuyển sang đi xe bus đến các trung tâm lánh nạn khác nhau ở Mexico. Sau khi bỏ phiếu, dòng người quyết định từ chối lời đề nghị của giới chức Mexico và tiếp tục lên đường. Chúng tôi nghĩ đó là một cái bẫy, trích lời Rosa, người đến từ Salvador, cho biết khi di chuyển cùng anh trai, chồng và đứa con nhỏ của mình. Đoàn xe gồm ngàn người di cư từ Trung Mỹ hồi tuần trước đã khởi hành chậm chạp tiến về biên giới miền Nam Hoa Kỳ. Theo các nhân chứng nói với Reuters, hầu hết người trên đoàn xe là các gia đình có con nhỏ. Chính phủ Mỹ đã gây áp lực buộc Mexico kiểm soát người di cư đổ dồn về biên giới. Sau đó, lực lượng biên phòng Mexico cũng tăng cường điều tra. Những đoàn lữ hành xuyên Mexico cũng di chuyển chậm hơn, trong khi Tổng thống Mỹ Joe Biden đứng trước áp lực gay gắt từ đảng Cộng hòa về cuộc khủng hoảng nhập cư. Vấn đề rất khó giải quyết triệt để vì nguồn gốc của nó là bạo lực và nạn đói dai dẳng khắp vùng Caribe. Hôm 30 tháng 10, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã kêu gọi lực lượng an ninh của Sudan phải tôn trọng nhân quyền, khẳng định bất kỳ hành vi bạo lực nào nhằm vào những người biểu tình ôn hòa đều không thể chấp nhận được. Trong bài đăng trên Twitter, ông Blinken gửi thông điệp Hoa Kỳ sẽ tiếp tục sát cánh với người dân Sudan trong cuộc đấu tranh vì dân chủ. Cùng ngày, Văn phòng Đối ngoại, Khối thịnh vượng chung và phát triển trích dẫn lời đại diện đặc biệt của Vương quốc Anh tại Sudan và Nam Sudan Robert Fairweather rằng các lực lượng an ninh phải tôn trọng quyền biểu tình của người dân Sudan. Hiện những người phản đối cuộc đảo chính quân sự ở Sudan tổ chức hàng loạt cuộc biểu tình trên toàn quốc để yêu cầu khôi phục chính phủ dân cử, đưa đất nước trở lại con đường dân chủ sau nhiều thập kỷ bị cai trị bởi chế độ độc tài. Trong một khám phá bí ẩn hôm nay, hãy cùng tìm hiểu về ngày lễ đặc biệt cuối tháng 10, Halloween. Nguồn gốc của dịp lễ nhuốm màu kinh dị thực ra bắt đầu từ một ngày lễ cổ của người Celtic, là một nhóm các bộ lạc ở thời kỳ đồ sắt và thời đầu Trung Cổ của châu Âu. Ngày lễ này có tên gọi là Samhain và là ngày kỷ niệm một năm mới của họ, được bắt đầu từ hơn 1.900 năm trước ở Ireland, Anh và miền Bắc của nước Pháp. Người Celtic coi ngày này là ngày tôn vinh vụ mùa thu hoạch, đánh dấu thời điểm chuyển sang mùa đông. Người Celtic tin rằng vào ngày 31 tháng 10 cũng là lúc địa ngục mở cửa, ranh giới giữa cái chết và sự sống bị lu mờ. Vì thế họ thường tắt lửa để cho nhà cửa thật lạnh và tối như không có người sống, sau đó hóa trang thành người chết. Ma quỷ đi quanh khu vực sống để xua đuổi các linh hồn đến từ thế giới bên kia. Vào năm 1840, theo phong trào di cư của người Ireland sang Mỹ, lễ hội Halloween cũng du nhập theo, dần dần theo trào lưu hội nhập của thế giới. Halloween đã thành một lễ hội phổ biến toàn thế giới. Ngoài ra, một chuyện kể khác về Halloween như sau. Tương truyền xưa kia có một chàng trai tên là Jack. Anh ta là một người vô cùng keo kiệt, bủn xỉn. Anh ta còn thường xuyên trêu đùa ma quỷ, thậm chí còn dám lừa cả quỷ Satan bằng cách nhốt nó trên một cái cây bị khắc hình chữ thập. Vì phạm phải nhiều tội lỗi nên Jack sau khi chết đã không được lên thiên đường, cũng chẳng bị đày xuống địa ngục. Vì thế Jack cứ phải đi lang thang khắp nơi để tìm nơi trú chân. Jack vừa đi vừa cầm theo một quả bí ngô có thắp một ngọn nến bên trong để xua đi cái lạnh mùa đông. Mặc dù Jack chỉ là một nhân vật ở trong truyền thuyết, nhưng anh chàng này cũng là đại diện cho một bộ phận những người luôn cô đơn trong cuộc sống. Vì thế, để cho anh chàng Jack có một ngày được sống vui vẻ, người dân phương Tây đã tổ chức ngày lễ Halloween để mọi người có thể hóa trang thành ma quỷ và Jack có thể cùng tham gia. Đó là ý nghĩa nhân văn của ngày này. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng 14 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị đón xem.